Thuốc trừ sâu Tt-Glim 270Sc, đặc trị sâu cuốn lá, sâu kháng thuốc, lưu dẫn và dị độc, ức chế sâu non lột xác, phun khi sâu tuổi 1 đến 2, lưu lượng 30 đến 40ml trên bình 25 lít. Tt-Glim 270Sc, sâu chết quá êm. Tân Thành cho năng xuất xanh.